Mấy em gái gì mà la hoài vậy trời, không ước. Rồi ông kia nay ra đường đứng nữa rồi. Đi vô nè. Sao nghèo giàu gì? Cho đi thuốc con Toàn. Nãy anh mới nói nghèo giàu gì ông nội, nói nghe coi. Không biết nữa, trời. Cho đi thuốc con Toàn. Mới nghe nói cái sổ. Có gì? Có gì nói lớn hơn con trời. Nói gì tôi không nghe được gì cho vậy. Sao mấy em gạn Tết vui không? Dạ. Mấy em gạn Tết vui không? À, cười con Liên với Quyền đó rồi. À, không biết. Không biết luôn. Chết rồi. Rồi bữa Tết giờ nó có về không? Không biết. Trời ơi. Hai đứa nó về mấy ngày nay nó mới đi cũng không biết luôn. Nói gì nói lớn lên. Dạ. Ông nói gì nói lớn lên coi. Ờ, sống ở đời khổ lắm con ơi. Ừ, rồi sao nữa? Không biết. Trời. Sao khổ nói nghe coi. Dạ, khổ lắm. Ừ, sống ở đời khổ lắm hả? Dạ, dạ. Ai khổ, sống ở đời khổ lắm. Ừ. Vậy là làm người khổ lắm hả? Không phải, khổ lắm. Ừ, ai khổ mới được. À, không biết. Hai mướt đó phải không? Hai mướt đó phải không? À, không phải. Vậy chứ nói ai? Nói tôi phải không? Thấy không, sống ở đời khổ lắm phải không? Vậy là hai mướt nói tôi rồi. Chứ nữa, cười. Con Quyền với con Liên nó mới đi hồi trưa đó. Bà nói kìa. Rồi sao anh hai ở nhà, anh hai không biết gì chơi vậy? À, không phải. À, khổ lắm. Khổ lắm hả? Không có tiểu phê khổ hả sao? Phải không? À, đâu. Không có hả? Chết rồi, bữa nay nói gì mém mém cười hoài không? À, không phải đâu, không phải khổ đâu. Ừ. Tôi đi có đi lỡ đằng nhà của ảnh đi uống phê cái ảnh cái đánh anh vậy á. Anh ngộ lắm. Ừ. Cho nên ai mà nói chuyện với ảnh đó không tiền đó, nói thầm bậy đi thưa liền hả? Mà ai anh nói ai vậy? À, anh Toàn á, ở dưới nhà trước nhà của con Nòn nè. À. Con không biết nữa, quên. Ờ, là cái ông đó ông nói vậy đó hả? Là dưới quán của tôi có cái ông đó phải không? Đi xuống ông nói vậy đó hả? Không phải. Hay là tôi? Con biết. Trời. Nói vòng vo giờ không biết cái gì luôn. Khó lắm. Khó lắm hả? Ai khó? Đâu có. Chết luôn rồi. Mấy gà có đi qua bển mua rượu không? Dạ. Mấy gà có đi qua chi tiết mua rượu không? À, không biết. Không biết luôn. Rồi giờ bà chết sống sao không biết luôn hả? Phải. À, bà chết rồi. Bà chết rồi hả? Trời ơi trời, ta khỏe không ơi. Mấy gà có đi mua rượu không? Dạ. Mấy gà có đi qua bển mua rượu không? À, có. Có. Gặp chị không? À, gặp chị với Lương đó. Chị có bán
bún cua. Bà bán bún cua hả? Ừ, với cho muốn đó chứ. Ờ, rồi bà có mời anh ăn gì không? À, không biết. Không biết hả? Không lẽ bạn bè lâu ngày gặp lại không mời ăn sầu riêng mít rồi ta? À, không có. Không có mời gì luôn. Bà làm ngơ luôn. Mấy mà không biết rồi hả? Vậy là mém gà có đi phải không? À, đâu. Đi qua bên chị Tiết Lương á. Đâu, đồng đó. Sao anh mới nói anh đi đó? Chết là tà rồi, gì mà nói có rồi nói không hoài ta. Vậy là mém gà ăn Tết vui vẻ phải không? Dạ. Mém gà ăn Tết vui vẻ phải không? À... vui hay buồn? Mém gà vui hay buồn? Dạ. Mém gà vui hay buồn? À... dài ăn hết vui lắm hả? Mấy gà có nhậu không? À, có luôn. À, gọi Quyền với Liên nó đi, nó có cho tiền hai mướt không? À, mỗi lần nó đi nó cho được 300 hả? Có không nó nghe? À. Có hả? À, để hồi tôi điện tôi hỏi nó nè. 300 là chắc không có rồi đó. Hai đứa nó không có tiền xe đi nữa kìa chứ 300. Áo tôi mua cho ông nhóc hết trơn, sao có cái áo này mặc tới mặc lui hoài trời, coi nó gách nè, gách tan nát hết trơn nè. Mấy cái áo kia đâu không mặc? Cái thằng khốn nạn nó đi ngang nhà nó mua phơi nó không tiền đó. Cái em ở trong nhà em ra em chửi nó, em nói sao không trả cho người ta, cái nó xé em. Không, còn mấy cái áo kia kìa, nó xé cái áo này đi rồi còn mấy cái áo kia đâu, còn ở trong nhiều lắm. Sao không lấy áo kia mặc, mặc cái áo này hoài vậy, nó rách hết trơn rồi. Không biết. Chết luôn rồi. Hai mướt bữa nay hỏi cái gì cũng không biết mà cười hoài luôn. Hồi sáng giờ uống mấy cử cà phê rồi? Hồi sáng giờ uống mấy cử cà phê rồi? Không uống luôn. Vậy là không có tiền. Không phải. Sao? Mình nói gì mất về. Cha mẹ còn sống ở đời còn họ. Đuổi gà ra vô kỹ, nó vô am dữ rồi kìa. Tính lên nói chuyện với Ly với Quyền mà hai nó đi rồi. Hồi sáng nó đi nó có nói với anh hai nó đi không? À, ảnh có mỗi lần mà chắc theo tiên mà bị bơi bơi nói nhỏ quá không nghe gì trơn. Nói gì trời, này nghe trơn nghe đừng la nha. Ừ. Nghe không phải nói có nói nghe trơn đừng la. Đừng có xe áo chứ đừng la. Đâu mắc cỡ lắm ba. Vậy là sáng lên Liên với Quyền nó đi, nó không có nói với anh hai đi hả? À... có không, có nói không? Không lẽ nó đi nó không nói với anh hai nó đi? Có mà phải không? Tại anh hai không nói nó khó nói. Bữa nay cái gì mà vui cười hoài tàn. Dạ. Bữa nay cái gì mà vui cười hoài vậy? Thằng khốn nạn của nó nhà đó, nó nhậu nhẹt, nó ra ôm sờm với ông ta ngủ ngơi chứ. Nói tội lỗi. Nó nhậu nhẹt, nó la ôm sờm không ngủ được. Hmm.
em ước quá vui à. Cái gì mà cừ tối ngày vậy em? Em ước cái này cừ hoài luôn. mày lớn mà mày nói bậy, tao giả. Đừng hỏi, đâu có biết gì cả. Ê khoan, sau khi đi về không thì không quen gì không. Nhưng mà cái nghề mà tôi cưng có ba con già còn gặp tôi thấy cái buồn và em ơi đến sắp tới gần ngắn em mới
Giờ đâu còn thả diều bắt dế, đâu hồn nhiên như lúc mới lên 10. Mẹ qua đời cuộc sống chơi vơi, áo gạo tiền đêm ngày thấp thỏm. Mới hay công cha mẹ quá tạo tần, cứ mỗi lần lỡ bước xa chân là lại nhớ đến dòng tay mẹ. Dòng sữa mẹ tạo nên hình nên dốc, ai thành công cũng nhớ ở nơi người. Mẹ tươi cười khi nhìn thấy con vui, lệ mẹ rơi khi con thành gia thất. Quê hương hai tiếng thâm tình, đi xa mới thấy lòng mình nhớ thương. Đường làng hương lúa vấn vương, mẹ quê đưa đón đến trường năm xưa. Cho dù ngày nắng hay mưa, mẹ tôi vẫn thế đón đưa con về. Năm dài khôn lớn xa quê, mẹ không còn nữa đường về vắng tanh. Có những khi nhìn về quá khứ, thật hồn nhiên tôi đón mẹ về. Đâu biết rằng quà bánh phủ phê được kết thành từ mồ hôi của mẹ. Đời ta ngắn ngủi vô cùng, mới ngày nào đó ngồi chúng mẹ cười. Giờ thì ta mới 30, mẹ đi biển biệt phương trời hư vô. Ai ơi kho báu trên đời, là còn được thấy dáng người bên con. Chiều chiều nắng tắt đầu non, thấy như mẹ vẫn nhìn con ngậm ngùi. Chiều chiều nhìn ngọn phi lao, nhớ về quê mẹ thấy sao thật buồn. Dáng gầy thấp thoáng bên nương, hái rau bắt cá dọn đường con đi. Thân gầy nào có ngại chi, nắng mưa bão tố ngại gì gió sương. Bông lau bay hạt bốn phương, mẹ tôi đến thác vẫn thương con khờ. Thương sao bến nước con đò, mẹ cha còn đó trời cho bên người. Ấm lòng hạnh phúc ai ơi, còn cha còn mẹ thấy đời an vui. Mai này bèo dạt mây trôi, xa cha mất mẹ ngậm ngùi tiếc thương. Cha mang nặng gánh gia đình, dầm mưa dãi nắng nghĩa tình sắt son. Luôn nhìn theo bước chân con, đỡ nâng che chở thuở còn ấu thơ. Tôi sinh ra nơi đồng quê sông nước, đẹp làm sao phong cảnh quá hữu tình. Tuổi thơ làm sống dậy một niềm tin, mẹ vẫn còn nhìn ta trong ký ức. Không ở đâu bằng dòng tay mẹ, được vuốt ve những lúc vui buồn. Lớn khôn rồi
cũng vẫn tựa nương, sẽ chia từng thành công thất bại. Ngày còn mẹ là ngày hạnh phúc, mẹ xa lìa con mới biết bơ vơ. Trên đời này ai yêu con bằng mẹ, mẹ ly trần cảm giác xé lòng con.